dạy bé học toán. Phép cộng với 1. 1 cộng 1 bằng 2. 1 cộng 1 bằng 2. 1 cộng 2 bằng 3. 1 cộng 2 bằng 3. 1 cộng 3 bằng 4. 1 cộng 3 bằng 4. 1 cộng 4 bằng 5. 1 cộng 4 bằng 5. 1 cộng 5 bằng 6. 1 cộng 5 bằng 6. 1 cộng 6 bằng 7. 1 cộng 6 bằng 7. 1 cộng 7 bằng 8. 1 cộng 7 bằng 8. 1 cộng 8 bằng 9. 1 cộng 8 bằng 9. 1 cộng 9 bằng 10. 1 cộng 9 bằng 10. Các bạn hãy nhấn đăng ký kênh để là người đầu tiên xem được video mới nhất nhé. Dạy bé học toán. Phép cộng với 1. 1 cộng 1 bằng 2. 1 cộng 1 bằng 2. 1 cộng 2 bằng 3. 1 cộng 2 bằng 3. 1 cộng 3 bằng 4. 1 cộng 3 bằng 4. 1 cộng 4 bằng 5. 1 cộng 4 bằng 5. 1 cộng 5 bằng 6. 1 cộng 5 bằng 6. 1 cộng 6 bằng 7. 1 cộng 6 bằng 7. 1 cộng 7 bằng 8. 1 cộng 7 bằng 8. 1 cộng 8 bằng 9. 1 cộng 8 bằng 9. 1 cộng 9 bằng 10. 1 cộng 9 bằng 10. Dạy bé học toán. Phép cộng với 1. 1 cộng 1 bằng 2. 1 cộng 1 bằng 2. 1 cộng 2 bằng 3. 1 cộng 2 bằng 3. 1 cộng 3 bằng 4. 1 cộng 3 bằng 4. 1 cộng 4 bằng 5. 1 cộng 4 bằng 5. 1 cộng 5 bằng 6. 1 cộng 5 bằng 6. 1 cộng 6 bằng 7. 1 cộng 6 bằng 7. 1 cộng 7 bằng 8. 1 cộng 7 bằng 8. 1 cộng 8 bằng 9. 1 cộng 8 bằng 9. 1 cộng 9 bằng 10. 1 cộng 9 bằng 10. Dạy bé học toán. Phép cộng với 1.
1 cộng 1 bằng 2. 1 cộng 1 bằng 2. 1 cộng 2 bằng 3. 1 cộng 2 bằng 3. 1 cộng 3 bằng 4. 1 cộng 3 bằng 4. 1 cộng 4 bằng 5. 1 cộng 4 bằng 5. 1 cộng 5 bằng 6. 1 cộng 5 bằng 6. 1 cộng 6 bằng 7. 1 cộng 6 bằng 7. 1 cộng 7 bằng 8. 1 cộng 7 bằng 8. 1 cộng 8 bằng 9. 1 cộng 8 bằng 9. 1 cộng 9 bằng 10. 1 cộng 9 bằng 10. Dạy bé học toán. Phép cộng với 1. 1 cộng 1 bằng 2. 1 cộng 1 bằng 2. 1 cộng 2 bằng 3. 1 cộng 2 bằng 3. 1 cộng 3 bằng 4. 1 cộng 3 bằng 4. 1 cộng 4 bằng 5. 1 cộng 4 bằng 5. 1 cộng 5 bằng 6. 1 cộng 5 bằng 6. 1 cộng 6 bằng 7. 1 cộng 6 bằng 7. 1 cộng 7 bằng 8. 1 cộng 7 bằng 8. 1 cộng 8 bằng 9. 1 cộng 8 bằng 9. 1 cộng 9 bằng 10. 1 cộng 9 bằng 10. Các bạn hãy nhấn đăng ký kênh để là người đầu tiên xem được video mới nhất nhé.